xong rồi. Không cái này nữa. Vô chụp hình chắc không? Mẹ ơi, đứng như là con thấy là đi chụp cổ dọc rồi. Chúc con sinh nhật! Con thích không? Yeah, hôm nay Ray đã 3 tuổi rồi. Chúc mừng sinh nhật cậu nha Ray. Ra con ăn nè hả? Ngon không? Birthday to you, Ray. Birthday to you. Con muốn ăn con không? Muốn ăn cái hộp. Hết mấy cái cục đó luôn á. Ở đó, mình chọn chiếc xe màu xanh nhiều. Nhai hai bên. Thôi đi nhanh lên kiểu trẻ. Bác mới luôn hả? Đây là mẹ đâu? Không cắt tiền. Chấm đồ đỏ và trắng. Hàng hóa từ chối hoạt động là Dạ. Qua đi. Ray ơi, đi trồng cà rốt không?
đừng có lại gần chưa nha. Alo, chào mừng. Chấm mấy mẹ chấm luôn. Yes. Hey. Biết rồi. Thank you.